Chào anh em, sắp game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, khi nhắc tới chơi game, dù là ở thời điểm nào thì hẳn ai cũng nghĩ chơi game là để thư giãn, giải trí. Nhưng thực tế thì có rất nhiều tựa game sinh ra là để thách đố nhau, như là so xem IQ thằng tạo ra game cao hơn hay là thằng chơi game cao hơn, kỹ năng thằng nào nhanh hơn, độ kiên trì của ai bền hơn, vân vân. Và ngoài những tựa game PC dành cho game thủ đã ăn hành ngập mồm ở video trước, hôm nay sắp game mạnh dạn tổng hợp cho anh em một loạt các tựa game mobile siêu khó đầy thử thách như thể đánh đố chứ không đơn thuần chỉ là game giải trí nữa. Và thay vì cả ngày chỉ cày những tựa game thế giới mở, bắn súng quá quen thuộc thì thử thách những tựa game căng não này cũng rất đáng để cày đấy. Video tổng hợp theo nhiều ý kiến đánh giá, nếu có thiếu sót thì anh em bổ sung thêm cho sắp game nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thôi nào. Tựa game hack não đầu tiên ở trong danh sách ngày hôm nay chính là World Hardest. Có một cái thống kê cho rằng số game thủ có thể phá đảo thành công tựa game này so với số game thủ đã từng chơi qua rất ít. World Hardest game tuy có đồ họa hình học, trông thì cũng dễ ăn và cách chơi thì cũng đơn giản thôi. Anh em sẽ là hình vuông màu đỏ, sau đó tìm cách tránh các vòng tròn màu xanh biển và thu thập các vòng tròn màu vàng. Khi đã thu thập tất cả các vòng tròn màu vàng, di chuyển đến khu vực màu xanh lá để hoàn thành màn chơi. Thì nói đương nhiên là đơn giản rồi, nhưng thực tế lại không hề dễ dàng tí nào. Tựa game có 30 level, càng lên level cao thì độ khó càng tăng chứ không hề có giảm. Tuy nhiên, cái khó lại chính là sức hút của những màn chơi muốn ném điện thoại này. Và sương sau khoảng 20 lần game over thì anh em chắc chắn sẽ muốn tăng huyết áp luôn đấy. Anh em nào đã chơi qua tựa game khó nhằn này thì review cho sub game và nhiều anh em khác với nhà. Ở vị trí thứ hai là một tựa game mobile offline kinh dị hành động phi lưu với cái tên Limbo. Thật lòng mà nói, khi vào game, anh em sẽ khá là hoang mang vì nỗi sợ hãi không hồi kết ở trong game. Với hai tông màu đen và trắng, lối chơi của game chỉ đơn thuần là vượt qua các chướng ngại vật để sống sót trong khu rừng tăm tối, không có bất kỳ hướng dẫn, gợi ý nào cả. Nhưng như đã nói, đây là game kinh dị nên những hình ảnh như dọc theo đoạn đường đi là những cái xác bị treo cổ, những quái vật, tiếng sột soạt ở trong đêm. Thì ngoài vượt qua nỗi sợ hãi, anh em còn phải phá giải những câu đố khó nhằn cũng đủ kích thích rồi nhỉ. Thậm chí rõ ràng anh em vẫn đang điều khiển nhân vật nhưng lại thấy như mình đã đăng xuất đến hành tinh nào rồi vậy. Nói chung là chơi đi rồi anh em sẽ thấy Limbo được xếp vào loạt game mobile khó nhằn là quá đúng luôn. Tiếp đến là tựa game được phát triển bởi Terry Cavanagh, Super Hexagon, với lý do cực nổ chính là khó ăn hơn cả hành sống và thực sự là tựa game lý tưởng cho anh em luyện phản xạ nhanh. Game có 3 chế độ: khó, khó hơn và khó nhất. Chứ anh em mà tìm chế độ easy ở Super Hexagon thì đến một quiz sang năm cũng vẫn chưa thấy. Vào game, anh em sẽ điều khiển một tam giác xoay quanh một vòng tròn và phải tránh các đối tượng hình vuông và tam giác xuất hiện từ các cạnh của màn hình. Điểm số được tính dựa trên thời gian sống sót và tất nhiên rồi là thời gian sống sót càng lâu thì những vòng quay sẽ càng trở nên ngày càng dày đặc và khó vượt qua hơn. Super Hexagon có đồ họa đơn giản và âm nhạc với nhịp độ nhanh, tạo ra một trải nghiệm vô cùng gây nghiện. Độ khó của trò chơi cũng là một trong những yếu tố thu hút các game thủ. Anh em đam mê vượt thử thách thì chơi thử nha. Tiếp đến với cái tên Infinity Loop, một tựa game trí tuệ thách thức IQ, không phải dạng khó vừa mà thực sự rất khó để phá đảo. Vào game, anh em sẽ có một bức tranh được chia thành nhiều mảnh ghép khác nhau. Nhiệm vụ của anh em là xoay các mảnh ghép sao cho chúng ghép lại với nhau và tạo thành một vòng lặp hoàn chỉnh. Tựa game không có âm nhạc hay đồ họa phức tạp nhưng lại đòi hỏi khả năng tư duy logic và sự tập trung cao độ. Với hơn 2.000 cấp độ khác nhau, Infinity Loop thực sự đã mang đến những trải nghiệm thử thách và tạo cảm giác phấn khích khi giải quyết được các câu đố đầy thú vị. Game còn có một điểm khá hấp dẫn, đó chính là tính năng tự tạo các cấp độ chơi. Anh em nào muốn test IQ thì đây là nơi quá lý tưởng rồi. Tựa game thứ 5 được mệnh danh là game mobile khó nhất thế giới, thuộc thể loại game giải đố phiêu lưu, được phát triển bởi Fireproof Game The Room. Anh em sẽ được đưa vào một căn phòng, tìm và giải quyết các câu đố nhiệm vụ ở trong căn phòng cho đến khi xong mới được đi tiếp. Còn nếu không thì sẽ bị nhốt mãi ở trong căn phòng đó mà không có đường ra. Nếu như đơn giản chỉ là hoàn thành nhiệm vụ thì chẳng có gì đáng nói, nhưng ở The Room, hầu hết những câu đố sẽ khiến anh em phải vắt óc căng não mà suy nghĩ, thậm chí cần phải phân liệt cả người, đứng ở nhiều góc nhìn khác nhau mới có thể chiến thắng. Thì game khó thế nên cũng sẽ có những gợi ý để vượt qua các phần chơi. Tuy nhiên thì cái sự ngu dốt của anh em sẽ bị lộ ngay lập tức vì có những gợi ý còn khó hơn cả câu đố. Rồi sắp game tôi cũng ăn hành ngập mồm ở căn phòng thứ hai ở trong The Room nên tôi hiểu cái cảm giác này lắm. Thà là không gợi ý thì thôi, chứ đỡ gợi ý thì thấy còn khó hơn. Nhưng không sao, game khó mới đáng để bỏ thời gian ra chơi chứ. Anh em nào chưa cày thì thử đi nha. Có ông nào từng đập điện thoại vì Flappy Bird chưa? Nếu chưa thì anh em hãy chơi thử con game Don't Touch the Spike này đi nha. Cũng là con chim cục cằn, chứ lần này thay vì nhảy qua những đường ống như ở Flappy Bird thì anh em sẽ phải vừa ăn kẹo vừa tránh các chướng ngại vật, chỉ cần xảy một tí xíu thôi cũng đủ để ăn hành rồi. Mới đầu chơi thì có vẻ đơn giản đấy, nhưng càng về sau số lượng chướng ngại vật sẽ tăng dần lên và độ khó cũng tăng theo. Lúc này anh em ngoài kỹ năng quan sát thì còn phải tập trung tính toán sao cho lực nhảy đủ để không va vào các chướng ngại vật. Nếu đang tìm một tựa game đủ kích thích thì Don't Touch the Spike là một lựa chọn không tồi đâu.
Tiếp tục là một tựa game vượt chướng ngại vật nhưng ở một phiên bản hoàn toàn khác. Geometry Dash được phát triển bởi Robert Topala với độ khó cực cao. Anh em sẽ điều khiển một hình vuông và di chuyển tránh các chướng ngại vật xuất hiện ở trên đường đi, bao gồm các mũi tên, chướng ngại vật xoay vòng, lửa và các vật phẩm khác. Có thể nhảy, tăng tốc nhưng chỉ cần hở ra chạm phải chướng ngại vật thì tất cả quay về con số ban đầu. Geometry Dash có đồ họa đơn giản, tuy nhiên âm nhạc lại có nhịp độ nhanh và sự kết hợp với các chướng ngại vật phức tạp làm cho trò chơi càng trở nên khó khăn hơn. Mỗi màn chơi đều được chia thành nhiều cấp độ với độ khó khác nhau. Nhờ tính năng chia sẻ và tải về các cấp độ được tạo ra bởi người chơi khác, anh em có thể solo xem ai mới thực sự phá đảo được tựa game khó ăn này. Spicy Piggy được đánh giá là một tựa game mobile hậu bối của Mario với bối cảnh và gameplay mang tính tương đồng. Tuy nhiên, các màn chơi của Spicy Piggy có độ khó hơn, yêu cầu cao về sự khéo léo và nhạy bén. Làm sao để con lợn kia ăn được 50 quả ớt và vài uống nước trong thời gian nhất định? Nghĩ thì có vẻ dễ, nhưng chơi rồi mới biết, anh em sẽ nổi da gà khi muốn cày đến cùng đấy. Như đã nói, đây không phải là một tựa game mà anh em có thể dễ dàng giành chọn 3 sao trên một màn chơi chỉ với một lần chơi được. Việc cày cuốc qua rất nhiều lần chơi mà không thể đạt được thành tích tối đa đôi khi sẽ khiến cho anh em cảm thấy chán nản, thậm chí xóa game ngay và luôn. Nếu thế thì hãy tìm lên YouTube, tìm ngay những màn chơi đỉnh của chóp của các cao thủ cày rank và xem họ điều khiển chú lợn ăn cay này đỉnh tới mức nào nha. Củ hành căng não tiếp theo chính là tựa game Duet. Tựa game được phát triển bởi Kumo Bears đã có tuổi đời lên tới 2 con số. Cũng giống như những tựa game đơn giản mà gây nghiện như Flappy Bird, Angry Bird, Duet có lối chơi không hề phức tạp nhưng lại rất dễ đưa anh em đến trạng thái cuồng nộ nếu như mãi mà chưa qua được một vòng. Tất nhiên rồi, có thế thì mới đáng để anh em bỏ thời gian quý giá ra một cày chứ. Vào game, anh em sẽ điều khiển hai hình tròn ở trên màn hình để tránh các vật cản bằng cách xoay điện thoại. Mặc dù có lối chơi đơn giản, tuy nhiên thì các màn chơi của Duet lại được thiết kế rất khó và đòi hỏi kỹ năng cũng như phản xạ tốt để có thể vượt qua được chúng. Càng lên level thì tốc độ chơi sẽ càng nhanh, vật cản sẽ càng nhiều hơn và thực sự là không dễ để vượt qua đâu. Chính vì thế, Duet được xem là một trong những tựa game mobile khó nhất thế giới. Tựa game cuối cùng ngày hôm nay chính là Tree. Tựa game được phát triển bởi Asher Vollmer và Greg Grugren và thực tế chỉ có rất ít game thủ đã từng phá đảo tựa game này. Cách chơi của game cũng đơn giản như 2048 thôi, nhưng với Tree, mọi thứ đều bắt đầu từ con số 3. Sắp game từng đọc được một cái comment như thế này: đã dốt toán lại còn chơi Tree, chơi xong Tree thì mới biết số 3 ám ảnh như thế nào. Nếu anh em cảm thấy quá dễ dàng với những tựa game đã chơi thì hãy thử ngay Trees. Game phù hợp cho chơi giải trí nhưng càng chơi thì càng nghiện và tất nhiên là cái cảm giác ức chế không hề nhẹ cũng sẽ không dừng lại ở 1-2 màn chơi đâu. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile khó nhằn và đông đúc vào IQ của các game thủ. Chơi qua được thì thấy game cũng không đến nỗi nào, nhưng nếu chưa phá đảo được thì cay hơn ăn ớt là có thật đấy. Video hôm nay đến đây thôi. Anh em xem video ủng hộ Sắp Game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.